Con yêu dấu, ta phán rằng ta là nguồn bình an, và ta ban bình an thật cho tâm hồn con, không phải bình an tạm bợ, nhưng bình an vĩnh cửu đời đời. Trong từng khoảnh khắc, khi con thấy lòng rối loạn, ta sẽ đến gần. Khi con thấy tâm hồn nặng nề, ta sẽ nâng đỡ. Khi con thấy lo lắng, ta sẽ an ủi. Con ơi, thế gian có thể ban niềm vui ngắn ngủi, nhưng chỉ ta ban bình an thật, thứ bình an vượt trên mọi hiểu biết, giữ tâm hồn con vững vàng trong thử thách. Trong từng ánh bình minh, ta ban sự mới mẻ. Trong từng bóng hoàng hôn, ta ban sự an nghỉ. Trong từng đêm dài, ta ban sự an ủi, giữ hồn con bình yên. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an không đến từ hoàn cảnh thuận lợi, nhưng đến từ chính sự hiện diện ta, vì nơi nào có ta, nơi đó có sự yên nghỉ. Nếu con mệt mỏi, hãy đến với ta sẽ cho con yên nghỉ. Nếu con sầu khổ, hãy tìm ta sẽ lau khô nước mắt. Con ơi, bình an ta ban không phải là sự im lặng của gió bão, nhưng là sự vững vàng trong gió bão, khiến con không run rẩy giữa sóng gió đời này. Trong từng giọt lệ, ta biến thành niềm hy vọng. Trong từng tiếng thở dài, ta biến thành sự an ủi. Trong từng nỗi sợ hãi, ta biến thành sự bình an. Con yêu dấu, ta phán rằng khi con đặt niềm tin nơi ta, bình an sẽ bao phủ như dòng sông, tràn ngập tâm hồn, và chẳng quyền lực nào có thể cướp đi. Nếu con lạc lối, hãy đến gần ta sẽ dẫn đường. Nếu con lo lắng, hãy tìm đến ta sẽ làm lòng con an tĩnh. Con ơi, đừng để những lo âu thế gian che khuất bình an ta ban, nhưng hãy giữ mắt nhìn lên ta, và con sẽ thấy bình an chảy tràn. Trong từng bài ca ngợi, ta ban bình an. Trong từng lời cầu nguyện, ta ban an ủi. Trong từng phút suy gẫm, ta ban sức mạnh để con vững bước tiếp tục hành trình. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an ta ban là ngọn đèn soi sáng, là nơi trú ẩn, và là cánh tay che chở, giữ hồn con khỏi mọi sợ hãi và nghi nan. Nếu con yếu đuối, ta sẽ thêm sức mạnh. Nếu con sợ hãi, ta sẽ ban lòng can đảm. Nếu con mỏi mệt, ta sẽ ban sự nghỉ ngơi. Con ơi, hãy khắc ghi rằng ta không hứa con không gặp bão tố, nhưng ta hứa rằng trong bão tố, ta sẽ ở bên, và bình an ta sẽ giữ con. Trong từng tia sáng, ta nhắc con rằng ta là nguồn bình an. Trong từng ngôi sao, ta nhắc con rằng ta luôn hiện diện. Trong từng cơn gió, ta nhắc con rằng ta vẫn thì thầm. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an của ta không phụ thuộc vào thế gian, nhưng phụ thuộc vào lòng tin con đặt nơi ta, và nơi ấy con sẽ được giữ vững. Nếu con kêu cầu, ta sẽ đáp lời. Nếu con tìm kiếm, ta sẽ hiện ra. Nếu con gõ cửa, ta sẽ mở, và bình an ta sẽ chảy vào lòng con. Con ơi, ngay giờ này, ta khích lệ con hãy để lại một lời bình luận nhỏ, như một lời cầu nguyện, để ánh sáng bình an con nhận được lan tỏa cho nhiều người. Hỡi con, khi con viết ra lời chứng, con đang gieo hạt giống bình an, và những hạt giống ấy sẽ nảy mầm, đem lại phước hạnh cho những tâm hồn đang khát khao. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an không chỉ dành cho con, nhưng còn cho gia đình con, bạn bè con, và mọi người mà con nâng lên trong lời cầu nguyện. Trong từng lời thở than, ta đáp bằng bình an. Trong từng giọt lệ, ta lau bằng yêu thương. Trong từng nỗi lo, ta đến gần và ban sự an ủi. Con ơi, hãy biết rằng bình an ta ban không bao giờ mất đi, nhưng sẽ ở cùng con đời đời, giữ linh hồn con trong vòng tay ta yêu thương. Trong từng ngày mới, ta ban sự tươi mới. Trong từng mùa, ta ban sự trung tín. Trong từng năm, ta ban sự thành tín. Và trong từng đời, ta ban bình an. Con yêu dấu, ta phán rằng chẳng có tai họa nào cướp được bình an ta ban, chẳng có bóng tối nào che khuất ánh sáng ta, và chẳng có sức mạnh nào làm lung lay con. Nếu con trung tín, bình an sẽ dư dật. Nếu con biết ơn, bình an sẽ tuôn tràn. Nếu con yêu thương, bình an sẽ lan tỏa,
và đời con sẽ được chữa lành. Và con ơi, hãy bước đi trong sự bình an, giữ lời ta trong lòng, để tâm hồn con được vững vàng, và để danh ta được sáng ngời qua cuộc đời con. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an ta ban không phải là sự trống rỗng, nhưng là sự đầy trọn, làm hồn con thỏa mãn và giữ con an toàn trong vòng tay yêu thương. Trong từng khoảnh khắc, khi thế gian rúng động, bình an ta sẽ giữ con đứng vững. Khi bão tố ập đến, bình an ta sẽ làm con không run rẩy. Con ơi, hãy nhớ rằng bình an không đến từ việc con nắm giữ, nhưng đến từ việc con buông bỏ, để ta gánh thay và để ta làm trọn mọi điều. Trong từng giọt lệ, ta ban sự an ủi. Trong từng nỗi lo, ta ban sự yên nghỉ. Trong từng sợ hãi, ta ban sự can đảm, để tâm hồn con được chữa lành. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an không phải là không có chiến trận, nhưng là sự chắc chắn rằng ta đang chiến đấu cho con, và chiến thắng thuộc về con. Nếu con trung tín, bình an sẽ dư đầy. Nếu con biết ơn, bình an sẽ tuôn chảy. Nếu con kiên định, bình an sẽ không rời xa, nhưng luôn bao phủ. Con ơi, hãy khắc ghi rằng bình an không phụ thuộc vào điều mắt thấy, nhưng phụ thuộc vào niềm tin con đặt nơi ta, và đức tin ấy sẽ giữ con bình an. Trong từng ánh bình minh, ta nhắc con rằng ta là nguồn bình an. Trong từng bóng hoàng hôn, ta nhắc con rằng ta vẫn đồng hành. Trong từng đêm, ta nhắc con rằng ta vẫn canh giữ. Con yêu dấu, ta phán rằng khi tâm hồn con mệt mỏi, ta sẽ ban sự nghỉ ngơi. Khi lòng con trĩu nặng, ta sẽ ban sự bình an. Khi tâm trí rối loạn, ta sẽ làm yên lặng. Nếu con ngã quỵ, bình an ta sẽ vực dậy. Nếu con lo lắng, bình an ta sẽ dỗ dành. Nếu con mất phương hướng, bình an ta sẽ dẫn đường. Con ơi, hãy nhớ rằng bình an ta ban là phần thưởng cho những ai tìm kiếm ta, và khi con đến gần ta, bình an ấy sẽ tuôn tràn như dòng sông. Trong từng tiếng gió, ta nhắc con rằng ta vẫn ở gần. Trong từng giọt mưa, ta nhắc con rằng ta vẫn yêu thương. Trong từng tia nắng, ta nhắc con rằng ta vẫn thành tín. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an là di sản ta ban, không ai có thể cướp đi, và không một quyền lực nào có thể phá hủy, bởi vì nó đến từ ta. Nếu con trung tín cầu nguyện, con sẽ nhận bình an. Nếu con giữ lòng biết ơn, con sẽ nhận bình an. Nếu con vững vàng trong đức tin, con sẽ nhận bình an. Con ơi, đừng lo lắng về ngày mai, vì bình an ta giữ hôm nay, và ân điển ta sẽ đủ cho ngày mai, để linh hồn con không run rẩy. Trong từng phút giây, khi con yếu đuối, ta ban bình an. Trong từng giờ khắc, khi con mỏi mệt, ta ban bình an. Trong từng mùa, khi con thử thách, ta ban bình an. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an ta ban như lớp áo khoác, bao phủ linh hồn con, giữ con khỏi sợ hãi, và bảo vệ con khỏi mọi tai họa rình rập. Nếu con bước đi trong yêu thương, bình an sẽ theo sau. Nếu con bước đi trong tin cậy, bình an sẽ tràn đầy. Nếu con bước đi trong vâng phục, bình an sẽ dư dật. Con ơi, hãy khắc ghi rằng bình an không phải là cảm xúc thoáng qua, nhưng là sự hiện diện ta trong đời sống con, làm con được giữ vững mãi mãi. Trong từng bài ca, bình an vang vọng. Trong từng lời cầu nguyện, bình an tràn ngập. Trong từng giọt lệ, bình an an ủi. Trong từng suy gẫm, bình an làm tươi mới. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an sẽ biến đổi gia đình con, đem sự hiệp nhất, sự yêu thương và sự chữa lành, để mỗi ngày con sống đều được đầy trọn niềm vui. Nếu con mệt mỏi, bình an ta sẽ đến gần. Nếu con sợ hãi, bình an ta sẽ ôm trọn. Nếu con lo âu, bình an ta sẽ làm an tĩnh. Con ơi, hãy nhớ rằng bình an ta ban là thật, chẳng bao giờ rời bỏ, chẳng bao giờ biến mất, nhưng sẽ đồng hành cùng con từ nay cho đến đời đời. Trong từng ngọn núi, bình an ta được khắc ghi. Trong từng đại dương, bình an ta trải rộng. Trong từng ngôi sao, bình an ta tỏa sáng,
để con không bao giờ run sợ. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an của ta là nền tảng, dựng đời sống con đứng vững, ngay cả khi thế gian lung lay, và làm tỏa sáng đức tin con giữa đêm tối. Nếu con trung tín, bình an sẽ lan tỏa. Nếu con biết ơn, bình an sẽ nhân rộng. Nếu con kiên định, bình an sẽ giữ vững và sẽ làm sáng danh ta. Và con ơi, hãy bước đi trong sự bình an, để hồn con được chữa lành, để lòng con được thỏa mãn, và để cuộc đời con trở thành chứng nhân cho tình yêu ta. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an ta ban là chiếc khiên vô hình, che chở linh hồn con, bảo vệ trái tim con, và gìn giữ con khỏi mọi sợ hãi đang vây quanh. Trong từng bước chân con đi, bình an ta đồng hành. Trong từng lời cầu nguyện con dâng, bình an ta đáp lại. Trong từng giọt lệ, bình an ta biến thành hy vọng. Con ơi, hãy nhớ rằng thế gian có thể hứa hẹn nhiều điều, nhưng chỉ bình an ta mới thật sự giữ linh hồn con và giúp con đứng vững qua mọi thử thách. Trong từng ánh bình minh, ta nhắc con rằng bình an vẫn còn. Trong từng hoàng hôn, ta nhắc con rằng bình an vẫn dư đầy. Trong từng đêm, ta nhắc con rằng bình an không bao giờ cạn. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an không đến từ sự im lặng, nhưng đến từ sự hiện diện ta, và nơi nào có ta, nơi ấy con tìm được sự nghỉ ngơi. Nếu con mệt mỏi, bình an ta làm con hồi sức. Nếu con sợ hãi, bình an ta làm con mạnh mẽ. Nếu con lo lắng, bình an ta làm con an ủi. Con ơi, bình an ta ban như dòng sông chảy mãi, không bao giờ ngừng lại, nhưng tuôn tràn, thấm sâu và làm linh hồn con tươi mới từng ngày. Trong từng lời con thở than, ta đáp bằng bình an. Trong từng tiếng nấc nghẹn, ta lau bằng bình an. Trong từng giọt lệ, ta biến đổi bằng bình an. Con yêu dấu, ta phán rằng chẳng có bóng tối nào đủ dày để che khuất bình an ta, và chẳng có bão tố nào đủ lớn để cuốn mất bình an. Nếu con trung tín, bình an sẽ trở thành áo giáp. Nếu con biết ơn, bình an sẽ trở thành dòng nước. Nếu con kiên định, bình an sẽ trở thành sức mạnh. Con ơi, hãy khắc ghi rằng bình an không chỉ là cảm giác thoáng qua, nhưng là nền tảng vững chắc dựng con đứng vững và làm con sống trong sự hiệp nhất cùng ta. Trong từng phút giây, khi tâm trí con rối bời, ta ban bình an. Trong từng giờ khắc, khi trái tim con mệt mỏi, ta ban bình an. Trong từng ngày, ta ban bình an. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an ta giống như dòng sông chảy qua gia đình con, thấm vào từng trái tim và làm căn nhà con đầy trọn sự ngọt ngào của yêu thương. Nếu con biết ơn, bình an sẽ lan rộng. Nếu con yêu thương, bình an sẽ nối kết. Nếu con trung tín, bình an sẽ che chở và làm con hiệp một cùng ta. Con ơi, đừng lo lắng khi gió bão đến, bởi vì bình an ta không rời xa. Đừng sợ hãi khi bóng tối vây quanh, bởi vì bình an ta vẫn sáng ngời. Trong từng tia sáng ban mai, bình an ta gọi tên con. Trong từng ngọn gió, bình an ta thì thầm. Trong từng tiếng mưa, bình an ta nhắc nhở tình yêu. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an ta không phụ thuộc vào hoàn cảnh, nhưng phụ thuộc vào mối liên hệ giữa ta và con. Và khi con gần ta, bình an sẽ dư dật. Nếu con cầu nguyện, bình an sẽ trả lời. Nếu con tìm kiếm, bình an sẽ xuất hiện. Nếu con gõ cửa, bình an sẽ mở rộng vòng tay đón lấy. Con ơi, hãy nhớ rằng bình an không chỉ là sự yên tĩnh, nhưng là sức mạnh vô hình, giữ linh hồn con không run rẩy và làm con vững vàng qua mọi thử thách. Trong từng bài ca ngợi, bình an lan tỏa. Trong từng lời cầu xin, bình an hiện diện. Trong từng phút im lặng, bình an bao phủ. Trong từng giây chờ đợi, bình an nâng đỡ. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an sẽ theo con đi khắp nơi, như chiếc bóng không rời, như ánh sáng không tắt, và như hơi thở không bao giờ dứt. Nếu con trung tín, bình an sẽ giữ hồn con. Nếu con yêu thương, bình an sẽ nuôi dưỡng.
Nếu con biết ơn, bình an sẽ làm đầy tràn và không bao giờ cạn. Con ơi, hãy khắc ghi rằng bình an không chỉ cứu linh hồn con, nhưng còn cứu cả gia đình con, đem lại sự hiệp một và làm mọi người gần gũi trong tình yêu thương. Trong từng phút giây, ta vẫn ban bình an. Trong từng ngày, ta vẫn giữ bình an. Trong từng mùa, ta vẫn làm đầy bình an. Trong từng đời, ta vẫn giữ bình an. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an ta ban chẳng ai có thể cướp mất, vì nó được đặt để trong lòng con và được ta giữ vững bằng tình yêu vĩnh cửu. Nếu con trung tín, bình an sẽ bền chặt. Nếu con kiên định, bình an sẽ lan tỏa. Nếu con biết ơn, bình an sẽ tươi mới và đời con được chữa lành. Và con ơi, hãy bước đi trong sự bình an, để trái tim con được vững vàng, để linh hồn con được thỏa nguyện và để cuộc đời con sáng ngời trong tình yêu ta. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an ta ban là ngọn lửa không tắt, chiếu sáng linh hồn con, sưởi ấm trái tim con và giữ con trong vòng tay thương xót ta. Trong từng giọt lệ con rơi, bình an ta lau khô. Trong từng tiếng thở dài, bình an ta đáp lại. Trong từng lời cầu nguyện, bình an ta hiện diện. Con ơi, hãy nhớ rằng bình an không bị giới hạn bởi thời gian, không bị ngăn cách bởi không gian, nhưng luôn tuôn chảy đến bất cứ nơi nào con mở lòng. Trong từng ánh bình minh, ta nhắc con rằng ta vẫn giữ bình an. Trong từng bóng hoàng hôn, ta nhắc con rằng ta vẫn canh giữ. Trong từng đêm dài, ta nhắc con rằng ta vẫn đồng hành. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an ta như chiếc áo giáp, che chở linh hồn con khỏi mũi tên nghi ngờ, khỏi gió bão sợ hãi và khỏi bóng tối bất an. Nếu con trung tín, bình an sẽ lan rộng. Nếu con kiên định, bình an sẽ bền chặt. Nếu con biết ơn, bình an sẽ dư dật và đời sống con sẽ được chữa lành. Con ơi, hãy khắc ghi rằng bình an ta không chỉ là cảm xúc thoáng qua, nhưng là sự hiện diện, giữ con vững vàng và làm con được bao phủ bởi tình yêu ta. Trong từng tiếng con kêu cầu, bình an ta vang lên. Trong từng nỗi con lo lắng, bình an ta xoa dịu. Trong từng lúc con hoang mang, bình an ta đến gần. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an ta giống như vườn hoa, nở rộ trong linh hồn con, đem sắc màu hy vọng, mùi hương yêu thương và sự ngọt ngào của niềm vui. Nếu con mệt mỏi, bình an ta sẽ nghỉ ngơi cùng. Nếu con sợ hãi, bình an ta sẽ che chở cùng. Nếu con lo lắng, bình an ta sẽ an ủi cùng. Con ơi, đừng để thế gian lấy mất bình an, vì bình an ấy đến từ ta, được đặt trong linh hồn và được ta giữ vững bằng lời hứa đời đời. Trong từng phút giây con yếu đuối, ta ban bình an. Trong từng giờ khắc con run rẩy, ta ban bình an. Trong từng mùa con thử thách, ta ban bình an. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an ta không bị dao động bởi biến cố, nhưng đứng vững như núi non, không thay đổi và làm con được giữ trong niềm tin chắc chắn. Nếu con biết ơn, bình an sẽ nhân rộng. Nếu con yêu thương, bình an sẽ lan tỏa. Nếu con trung tín, bình an sẽ sinh hoa trái và phước hạnh sẽ dư đầy. Con ơi, hãy nhớ rằng bình an không phải là sự vắng mặt của đau khổ, nhưng là sự hiện diện của ta giữa đau khổ và sự an ủi ta ban cho linh hồn. Trong từng bài ca, bình an vang vọng. Trong từng lời cầu nguyện, bình an hiện diện. Trong từng suy gẫm, bình an lan tỏa. Trong từng phút im lặng, bình an ôm trọn linh hồn. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an ta ban như dòng suối, chảy trong sa mạc khô hạn, làm tươi mới đất khác và biến nơi khô cằn thành vườn xanh phước hạnh. Nếu con trung tín cầu nguyện, bình an sẽ giữ hồn con. Nếu con biết ơn ca ngợi, bình an sẽ làm mới tâm trí con. Nếu con yêu thương phục vụ, bình an sẽ lan rộng khắp nơi. Con ơi, đừng sợ khi bóng tối vây quanh, bởi bình an ta là ánh sáng soi đường. Đừng run rẩy khi bão tố nổi lên, bởi bình an ta là nơi ẩn náu. Trong từng ánh nắng,
ta cho con bình an. Trong từng cơn mưa, ta cho con bình an. Trong từng làn gió, ta cho con bình an. Trong từng ngôi sao, ta cho con bình an. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an ta sẽ ở lại đời đời, không rời xa, không mất đi, nhưng luôn nâng đỡ và luôn làm con vững vàng trên đường. Nếu con kiên định, bình an sẽ bền chặt. Nếu con biết ơn, bình an sẽ dư dật. Nếu con trung tín, bình an sẽ rực sáng và làm đời sống con sáng ngời. Con ơi, hãy khắc ghi rằng bình an ta không chỉ giữ linh hồn con, nhưng còn biến đổi gia đình con, nối kết trái tim và đem lại sự hiệp một đầy trọn yêu thương. Trong từng phút giây, bình an ta làm mới con. Trong từng ngày, bình an ta gìn giữ con. Trong từng mùa, bình an ta nuôi dưỡng con. Trong từng năm, bình an ta chở che con. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an ta giống như cánh đồng rộng, con có thể đi mãi, không bao giờ cạn và luôn tìm thấy sự an ủi cho linh hồn. Nếu con yêu thương, bình an sẽ nối kết. Nếu con biết ơn, bình an sẽ nhân lên. Nếu con trung tín, bình an sẽ lan tỏa và danh ta sẽ được sáng ngời. Và con ơi, hãy bước đi trong sự bình an, giữ nó trong trái tim, gieo nó trong linh hồn và chia sẻ nó cho đời, để mọi người đều thấy tình yêu ta. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an ta ban vượt trên mọi hiểu biết. Nó không đến từ hoàn cảnh thuận lợi, nhưng đến từ sự hiện diện vĩnh hằng của ta trong đời con. Trong từng giọt lệ, bình an ta lau khô. Trong từng tiếng thở than, bình an ta đáp lại. Trong từng nỗi lo âu, bình an ta đến gần, ban an ủi. Con ơi, hãy nhớ rằng bình an ta ban không hề phai nhạt, nhưng sáng ngời như mặt trời, vững chắc như núi non và mạnh mẽ như dòng sông cuồn cuộn chảy mãi. Trong từng ánh bình minh, bình an ta gieo hy vọng. Trong từng bóng hoàng hôn, bình an ta giữ tĩnh lặng. Trong từng đêm, bình an ta gìn giữ giấc ngủ bình yên. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an không phải sự vắng bóng thử thách, nhưng là sức mạnh giữ con đứng vững ngay giữa bão tố và làm con không run sợ. Nếu con trung tín, bình an sẽ dư dật. Nếu con biết ơn, bình an sẽ tuôn tràn. Nếu con kiên định, bình an sẽ lan rộng và làm sáng danh ta. Con ơi, bình an ta ban không thể bị cướp đi, bởi nó được khắc sâu trong linh hồn con và được ta giữ chặt bằng tình yêu vĩnh cửu đời đời. Trong từng phút giây, khi con ngã quỵ, bình an ta nâng dậy. Trong từng giờ khắc, khi con run rẩy, bình an ta vững chắc. Trong từng ngày, bình an ta dư đầy. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an ta giống như bài ca, làm dịu tâm hồn, làm lắng tiếng sợ hãi và làm con nghỉ ngơi trong vòng tay thương xót. Nếu con biết ơn, bình an sẽ làm tươi mới. Nếu con yêu thương, bình an sẽ nối kết. Nếu con trung tín, bình an sẽ giữ vững và làm hồn con yên nghỉ. Con ơi, hãy khắc ghi rằng bình an ta ban không chỉ để giữ con, nhưng còn để biến đổi gia đình con, làm trọn vẹn từng mối quan hệ bằng sự an ủi ngọt ngào. Trong từng bài ca ngợi, bình an vang vọng. Trong từng lời cầu nguyện, bình an hiện diện. Trong từng suy gẫm, bình an thấm sâu. Trong từng giọt lệ, bình an chữa lành. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an ta giống như ánh sáng, soi chiếu trên đường con đi, làm tan biến bóng tối và đưa con đến gần nguồn sự sống. Nếu con mệt mỏi, bình an sẽ hồi sức. Nếu con sợ hãi, bình an sẽ vững chắc. Nếu con lo âu, bình an sẽ an ủi. Nếu con gục ngã, bình an sẽ vực dậy. Con ơi, đừng sợ khi cánh cửa khép lại, bởi bình an ta sẽ mở cửa mới. Đừng run rẩy khi gió bão nổi lên, bởi bình an ta sẽ giữ vững. Trong từng ánh trăng, bình an ta dịu dàng. Trong từng cơn gió, bình an ta thì thầm. Trong từng ngôi sao, bình an ta nhắc nhở. Trong từng tia sáng, bình an ta lan tỏa. Con yêu dấu,
ta phán rằng bình an không chỉ đến khi con thành công, nhưng ngay cả khi con thất bại, ta vẫn đến gần, ban bình an và an ủi linh hồn. Nếu con trung tín cầu nguyện, bình an sẽ nâng đỡ. Nếu con biết ơn ca ngợi, bình an sẽ làm tươi mới. Nếu con yêu thương phục vụ, bình an sẽ nhân lên. Con ơi, hãy nhớ rằng bình an ta ban như ngọn suối trong sa mạc, tưới mát linh hồn khô cằn, làm tươi mới tâm trí mỏi mệt và làm con bước tiếp hành trình. Trong từng tiếng kêu cầu, bình an ta đáp lại. Trong từng giây chờ đợi, bình an ta nâng đỡ. Trong từng phút im lặng, bình an ta bao phủ. Trong từng ngày, bình an ta vẫn dư đầy. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an ta sẽ giữ con khỏi ngã quỵ, giữ con đứng vững giữa thử thách và giữ con trọn vẹn trong tình yêu không hề thay đổi. Nếu con kiên định, bình an sẽ bền chặt. Nếu con biết ơn, bình an sẽ lan rộng. Nếu con trung tín, bình an sẽ sáng ngời và làm phước hạnh tuôn tràn. Con ơi, hãy khắc ghi rằng bình an ta ban không đến từ việc né tránh đau khổ, nhưng từ việc tin cậy ta, bởi vì trong mọi sự ta vẫn là thành tín. Trong từng mùa mưa, bình an ta che chở. Trong từng mùa nắng, bình an ta làm tươi mới. Trong từng mùa đông, bình an ta sưởi ấm. Trong từng mùa xuân, bình an ta nảy nở. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an ta giống như vòng tay, ôm trọn đời con, giữ linh hồn con và nhắc con rằng con thuộc về ta mãi mãi. Nếu con trung tín, bình an sẽ làm con mạnh mẽ. Nếu con yêu thương, bình an sẽ làm con hiệp nhất. Nếu con biết ơn, bình an sẽ làm con trọn vẹn. Và con ơi, hãy bước đi trong sự bình an, giữ nó trong tâm hồn, để mỗi ngày con sống là lời chứng sống động rằng ta vẫn đồng hành cùng con đời đời. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an ta ban không chỉ giữ con hôm nay, nhưng còn bảo vệ con trong ngày mai và làm linh hồn con đứng vững đời đời. Trong từng giọt lệ con rơi, ta biến thành an ủi. Trong từng tiếng thở than, ta biến thành hy vọng. Trong từng nỗi lo âu, ta biến thành sự yên lặng. Con ơi, hãy khắc ghi rằng bình an ta ban là di sản không phai tàn, chẳng ai cướp được và chẳng sức mạnh nào phá hủy, bởi vì nó đến từ ta. Trong từng ánh bình minh, ta gọi tên con với bình an. Trong từng bóng hoàng hôn, ta nhắc con về sự an nghỉ. Trong từng đêm, ta giữ con bình yên. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an không chỉ là sự yên lặng, nhưng là sức mạnh vô hình, giữ con vững vàng và làm con tỏa sáng ngay cả giữa bóng tối. Nếu con trung tín, bình an sẽ bền chặt. Nếu con kiên định, bình an sẽ dư dật. Nếu con biết ơn, bình an sẽ lan rộng và làm danh ta sáng ngời. Con ơi, ngay giây phút này, ta mời con hãy để lại một lời bình luận nhỏ như hạt giống bình an để lan tỏa yêu thương và gieo hy vọng cho nhiều người. Khi con viết ra, ấy chính là chứng nhân sống động rằng ta vẫn hành động, ta vẫn ban bình an và ta vẫn chữa lành những linh hồn đang khát khao tìm kiếm. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an ta ban sẽ nối kết gia đình con, đem lại sự hiệp một và làm mọi mối quan hệ được chữa lành trong vòng tay yêu thương. Nếu con mệt mỏi, bình an sẽ nâng dậy. Nếu con sợ hãi, bình an sẽ che chở. Nếu con lo lắng, bình an sẽ an ủi. Nếu con yếu đuối, bình an sẽ hồi sinh. Con ơi, hãy nhớ rằng bình an không đến từ vật chất, nhưng đến từ sự hiện diện ta, và nơi nào có ta, nơi ấy sẽ tràn ngập sự sống. Trong từng phút giây, bình an làm tươi mới linh hồn. Trong từng ngày, bình an giữ vững tâm trí. Trong từng mùa, bình an nuôi dưỡng trái tim. Trong từng năm, bình an đồng hành. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an không chỉ giữ con khỏi sợ hãi, nhưng còn làm con mạnh mẽ, để con trở thành nguồn an ủi cho những linh hồn đang tuyệt vọng. Nếu con yêu thương, bình an sẽ lan tỏa. Nếu con trung tín, bình an sẽ tỏa sáng. Nếu con biết ơn, bình an sẽ nhân rộng
và biến đổi mọi sự chung quanh. Con ơi, ta mời gọi con trở thành chứng nhân cho bình an, để nơi con đi, người ta cảm thấy nhẹ nhõm, nơi con nói, người ta nghe thấy sự an ủi. Trong từng lời con thốt ra, hãy gieo bình an. Trong từng hành động con làm, hãy ban bình an. Trong từng ánh mắt con nhìn, hãy chiếu bình an. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an của ta chính là dấu ấn tình yêu, ghi khắc trên linh hồn con và chẳng bao giờ mất đi, dù bão tố có nổi lên. Nếu con run rẩy, bình an sẽ làm vững chắc. Nếu con lo âu, bình an sẽ làm yên tĩnh. Nếu con yếu đuối, bình an sẽ làm mạnh mẽ. Nếu con gục ngã, bình an sẽ vực dậy. Con ơi, hãy khắc ghi rằng bình an ta ban sẽ dẫn con đến sự chữa lành, sẽ giữ con trong tình yêu và sẽ đưa con vào nơi nghỉ ngơi đời đời. Trong từng ánh trăng, ta ban bình an dịu dàng. Trong từng cơn gió, ta ban bình an ngọt ngào. Trong từng giọt mưa, ta ban bình an tươi mới. Trong từng tia nắng, ta ban bình an rực rỡ. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an là ngọn đèn soi đường, chiếu sáng con đi, giữ chân con không vấp ngã và đưa con vào sự trọn vẹn. Nếu con trung tín, bình an sẽ gìn giữ con. Nếu con biết ơn, bình an sẽ ban phước hạnh. Nếu con yêu thương, bình an sẽ đem hiệp nhất. Nếu con kiên định, bình an sẽ đem thắng lợi. Con ơi, hãy nhớ rằng bình an không phải là một khoảnh khắc, nhưng là một hành trình, và khi con đi cùng ta, bình an sẽ theo con suốt đời. Trong từng phút tĩnh lặng, ta nhắc con rằng bình an vẫn còn. Trong từng khoảnh khắc bão tố, ta nhắc con rằng bình an vẫn dư dật. Trong từng giây phút mong chờ, ta nhắc con rằng bình an không bao giờ biến mất. Con yêu dấu, ta phán rằng bình an ta ban chính là món quà quý giá nhất, và khi con giữ nó trong lòng, con sẽ trở nên nguồn sáng cho thế gian. Nếu con vâng phục, bình an sẽ bao phủ. Nếu con trung tín, bình an sẽ bền vững. Nếu con biết ơn, bình an sẽ lan tràn. Nếu con yêu thương, bình an sẽ chữa lành. Và con ơi, hãy bước đi trong sự bình an, để hồn con được chữa lành, để trái tim con được thỏa nguyện, và để cuộc đời con trở thành lời chứng sống động về tình yêu ta.